cùng đóng là bạn trai của Đàm Tùng Vận, Hứa Khải và Cảnh Bách Nhiên lại có cách biểu lộ tình cảm hoàn toàn khác nhau. Cốt truyện Em Đẹp Hơn Ánh Sao với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải ngày càng hấp dẫn, nhưng một số khán giả lại phàn nàn, ai thậm chí không nắm tay nhau ở giữa cốt truyện CP. Mặc dù Hàn Đình là người quyết đoán trong trung tâm mua sắm nhưng anh ấy thực sự là một kẻ hèn nhát khi nói đến mối quan hệ giữa các cá nhân. Hàn Đình đã thích Kỷ Hành được 10 năm. Câu chuyện đầy cảm xúc của Em Đẹp Hơn Vì Sao kéo dài suốt một thập kỷ. Điều này không chỉ khiến nhiều khán giả nhớ đến bộ phim thần tượng khác, Return, của Đàm Tùng Vận. Trong đó mối quan hệ giữa Trả Lại Tiểu và Lục Diên Thần cũng kéo dài 10 năm. Trong Về Nhà, nhân vật nam chính Lục Diên Thần do nam diễn viên Trinh Boran thủ vai, người cũng đóng vai 10 năm tình yêu với Đàm Tùng Vận. Do tính cách và xu hướng cảm xúc khác nhau của các nhân vật trong vở kịch nên diễn xuất của các diễn viên Cảnh Bá Nhiên và Từ Khải cũng có sự khác biệt lớn. Đầu tiên hãy nói về Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Ông ấy là một chủ tịch độc đoán rất chuẩn mực và là một nhà đầu tư xuất sắc. Hàn Đình không chỉ có tầm nhìn xa trông rộng mà còn có nguyên tắc, tình cảm và dám nghĩ dám làm. Ông cũng đã phân biệt rất rõ ràng điều này. Hàn Đình và Kỷ Hành gặp nhau 10 năm trước, lúc đó họ là bạn cùng lớp và cùng nhau tham gia các cuộc thi. Hàn Đình rất thích Kỷ Hành. Ban đầu, cô muốn thổ lộ tình yêu của mình với Kỷ Hành sau trò chơi, nhưng Hàn Đình đã bị ông nội đuổi đi. Họ ra nước ngoài và tình cờ, điện thoại di động của Kỷ Hành bị mất. Hai người mất liên lạc suốt 10 năm. 10 năm sau gặp lại, Kỷ Hành đã có bạn trai, điều này khiến Hàn Đình có chút thất vọng. Dù rất tiếc nuối nhưng Hàn Đình không muốn phá hủy hạnh phúc của Kỷ Hành. Tuy nhiên, vì muốn có một cuộc sống hoàn toàn khác nên Kỷ Hành đã bắt đầu công việc kinh doanh của riêng mình. Sau đó, bạn trai cô và Kỷ Hành chia tay, cơ hội của Hàn Đình lại đến. Tuy nhiên, Hàn Đình không vội theo đuổi Kỷ Hành. Anh ấy chỉ cố gắng hết sức để giúp đỡ Kỷ Hành trong sự nghiệp và để Kỷ Hành dần thoát khỏi nỗi đau tinh thần. Tình yêu của Hàn Đình dành cho Kỷ Hành là tự nhiên và Hàn Đình rất chân thành. Vừa giúp Kỷ Hành trưởng thành, mối quan hệ này cũng từng chút một phát triển. Khi Hàn Đình phát động cuộc tấn công, Kỷ Hành đã vô tình yêu anh ta. Trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao, tình yêu của Hàn Đình dành cho Kỷ Hành đã được giấu kín. Hàn Đình là một nhà đầu tư và rất có thế lực trong kinh doanh. Tuy nhiên, Hàn Đình có vẻ rất vụng về trong việc giải quyết các mối quan hệ giữa các cá nhân. Sự tương phản cũng thú vị. Trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao, Hàn Đình và Kỷ Hành đã yêu nhau được 10 năm nhưng tình yêu này không bằng nhau. Trước khi đoàn tụ với Kỷ Hành, Hàn Đình đã phải lòng Kỷ Hành. Cảnh Tổng thống độc đoán phải lòng tôi đã được thử nghiệm trong các bộ phim thần tượng. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cũng có cảm giác CP. Khán giả đương nhiên thích câu chuyện Em Đẹp Hơn Cả Vì Sao. Trước tiên hãy nói về bộ phim Về Nhà. 10 năm trước, Gi Xiao và Lục Diên Thần có mối tình đầu xanh tươi. Nhưng vì khoảng cách nên cuối cùng cả hai đã chia tay. 10 năm sau gặp lại, Lục Yên Thần kỳ thật vẫn chưa quên được mối tình của mình với Gui Xiao, và Gui Xiao cũng vậy. Sau khi tách khỏi Lục Diên Thần, cô ấy không bao giờ buông tha Lục Diên Thần. Vì vậy, khi Lục Diên Thần và Gi Xiao gặp lại nhau 10 năm sau, mối quan hệ của họ đã được nhen nhóm lại. Sự căng thẳng tột độ giữa hai người hòa quyện với sự căng thẳng của 10 năm trước. Điều này cũng rất thú vị. Trong Trở Về, gia đình quê hương của Lục Diên Thần không có nhiều sự ấm áp. Nghề nghiệp của Lục Diên Thần là một người lính lực lượng đặc biệt, khác với tính cách độc đoán của Hàn Đình trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Lục Diên Thần có tính cách rất mạnh mẽ, anh ấy cũng rất coi trọng tình yêu và công lý. Anh ấy rất kiên nhẫn và kiên trì trong việc chữa trị cho Gi Xiao. Dù đã xa cách 10 năm nhưng mối quan hệ giữa Lục Diên Thần và Gi Xiao vẫn trở lại như ban đầu. Lục Diên Thần trong Homeward Bound và Hàn Đình trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao đều là những người đàn ông rất tình cảm. Tuy nhiên, khi nói đến tình cảm,
Lục Diên Thần thẳng thắn hơn, trong khi Hàn Đình lại vòng vo hơn. Điều này có thể ảnh hưởng rất nhiều tới tính cách và sự nghiệp của họ. Tuy nhiên, cả Lục Diên Thần và Hàn Đình đều là mẫu người lý tưởng trên thế giới. Kỷ Hành và Gi Xiao do Đàm Tùng Vận thủ vai cũng có tính cách khác nhau. Tất nhiên, những cảnh tình cảm của hai bộ phim cũng hoàn toàn khác nhau. Cũng tham gia diễn xuất trong 10 năm tình yêu với Đàm Tùng Vận, các vai do Hứa Khải và Trinh Boran thủ vai. Bạn thích vai nào hơn? Tin 02, em đẹp hơn sao? Nam chính dự kiến ban đầu là Trung Hán Lương. Tại sao Hứa Khải lại có thể ngăn cản được nửa chừng? Em đẹp hơn cả vì sao? Nhân vật nam chính ban đầu được ấn định là Trung Han Liang. Tại sao Hứa Khải lại có thể ngăn cản được nửa chừng? Bạn có thể hiểu lý do chỉ cần nhìn vào sự tương tác của anh ấy với Đàm Tùng Vận. Người ta đã tiết lộ rằng nam chính ban đầu của You Are More Beautiful Than Starlight không phải là Hứa Khải. Vậy ai có thể thay thế anh là Hàn Đình, nhân vật nam chính trong tiểu thuyết nổi tiếng nhất trong giới văn học giật gân. Em đẹp hơn những vì sao hiện đang được phát sóng. Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai ngay lập tức thu hút sự chú ý của khán giả. Bờ vai rộng, vòng eo hẹp và chiều cao 1m88 của anh ấy luôn rất thuyết phục. Tuy nhiên, trên mạng có tin tức rằng sự lựa chọn đầu tiên của Han Tinh không phải là Hứa Khải mà là Trung Hán Lương, người khởi xướng phim truyền hình thần tượng. Trong nguyên tắc, em đẹp hơn vì sao và em đẹp hơn Bắc Kinh, nam nữ chính cách nhau 7-8 tuổi và yêu nhau cùng năm. Nếu theo nguyên tắc thì trên thực tế Hứa Khải kém Đàm Tùng Vận 5 tuổi. Nó thực sự không giống như anh chị em mà giống như mối quan hệ anh chị em hơn. Thứ hai, nhân vật Hàn Đình là một bạo chúa và một đứa con quý tộc. Anh ấy trưởng thành, kiềm chế, tào nhã và khôn ngoan, rất phù hợp với điều kiện bên ngoài của Trung Hán Lương. Tiếp theo, kỹ năng diễn xuất của Trung Hán Lương cũng khá đảm bảo. Anh đóng vai Hạ Dịch Thần trong Tại sao Sân Xiao im lặng. Tuy nhân vật của anh không phải là một tổng thống độc đoán nhưng anh rất quyến rũ cả trong ánh mắt lẫn nội tâm. Thậm chí có người còn cho rằng ông là một tổng thống độc đoán. Từ đồng nghĩa, anh thậm chí còn bị khán giả gọi là sẽ không có Heikhan sau anh. Trong vở kịch, anh bình tĩnh nhưng tàn nhẫn khi chiến đấu với luật sư đối phương. Người ta nói rằng những người đàn ông nghiêm túc là đẹp trai nhất và Trung Hán Lương đóng vai Heikhan, từ dáng người mặc vest, khoanh tay trong các cuộc họp, đến đôi mày nhíu chặt, anh đều toát lên vẻ quyến rũ của một vị tổng thống độc đoán. Tiếp theo, anh vào vai ông chủ đầy tình cảm và hống hách Cheng Tianio trong Liang Sung, Can We Not Be Sad. Trong vở kịch, anh là người học giỏi, đẹp trai và có tính cách như thanh xuân. Có thể nói điều này không giống với Hàn Đình. Và cùng nhau, ngoài ra, cô và Đàm Tùng Vận còn hợp tác trong ZH. Hai người rất sáo rỗng trong vở kịch, và sự chênh lệch tuổi tác của họ là vừa phải. Vì lý do rồi, có một lời kêu gọi mạnh mẽ để cả hai hợp tác và mọi người đều hy vọng được thấy họ hợp tác trong một buổi biểu diễn múa rối. Trên mạng có tin tức rằng khi tác giả Diêu Ý Si viết Em đẹp hơn ánh sao, đã so sánh nó với nhân vật nam chính do Trung Hán Lương viết. Đáng tiếc Trung Hán Lương năm nay đã 50 tuổi. Mặc dù bề ngoài anh ấy trông trẻ nhưng xét cho cùng thì tuổi tác của anh ấy vẫn ở đó. Sau nhiều lần cân nhắc, cuối cùng đoàn phim vẫn không chọn anh. Tôi phải nói rằng phi hành đoàn đã có một sự lựa chọn sáng suốt. Hứa Khải thực sự đã làm sống động màn trình diễn của Hàn Đình. Ông chủ mà anh ấy đóng không hề béo chút nào và đầy ẩn ý. Phiên bản của vở kịch thay đổi nhân vật nam và nữ chính bằng tuổi nhau. Đàm Tùng Vận tuy hơn Hứa Khải vài tuổi nhưng vì có gương mặt baby nên khoảng cách tuổi tác không quá lớn đối với khán giả. Tất cả chúng ta đều biết rằng làm ông chủ rất khó, đặc biệt là người đã giàu có qua nhiều thế hệ. Nếu dùng lực quá nhiều sẽ bị chê là nhờn. Tuy nhiên, điều này không thể thấy ở Hứa Khải. Hứa Khải hiểu khán giả muốn xem gì và không thích gì. Chẳng hạn, anh biết khán giả không thích lời thoại béo ngậy của anh ba nên sẽ bàn bạc với đạo diễn và có những thay đổi. Sau khi thay đổi,
Nó không chỉ thực sự cảm động mà còn mang lại cảm giác yêu Việt và áp bức của Hàn Đình. Nghe báo cáo của nhân viên, anh ta có thể nhìn thoáng qua vấn đề của người khác. Trong trung tâm mua sắm đầy mưu mô, anh ta đã dùng những thủ đoạn sấm sét để hạ gục tất cả các đối thủ cạnh tranh. Việc đầu tiên ông làm sau khi nhậm chức là ra quân lệnh cảnh cáo các giám đốc. Khi đối thủ đưa ra mức giá cao, anh ta từ chối không chút do dự và ra lệnh cho người của mình giải quyết vấn đề. Anh ấy đẹp trai đến mức mọi người nghĩ Hứa Khải là Hàn Đình oan uẩn. Cảm giác CP với Đàm Tùng Vận tràn ngập màn hình. Hàn Đình đã yêu thầm Di Sinh suốt 10 năm. Khi nhìn thấy Di Sinh lần nữa, anh ấy lúc đầu rất sốc và ngạc nhiên. Đôi mắt có hồn đó thực sự đã chiếm lấy tôi trong 30 giây. Dù phim chưa phát sóng nhưng cảnh tượng kinh điển cả hai ôm nhau đã được hàng triệu người theo dõi chỉ riêng trên Reuters. Trong một cuộc phỏng vấn quảng cáo, Hứa Khải thậm chí còn nói ngày hôm đó giống như một đám cưới thực sự vậy. Chỉ cần nhìn vào những bức ảnh, bạn có thể biết rằng khung cảnh đám cưới thực sự rất đẹp. Không có giày cao gót hoặc nơ. Hai người nắm tay nhau chạy trên quảng trường như thế này, chim bồ câu trắng bay và dải lụa nhẹ tung bay. Họ chỉ có đôi mắt dành cho nhau, thật lãng mạn và tự do. Tình yêu thực sự đáng ghen tị. Trong buổi phát sóng trực tiếp, Hứa Khải thậm chí còn nói rằng bộ phim có hàng nghìn cảnh hôn. Mặc dù tôi biết điều đó hơi cường điệu nhưng chúng tôi chỉ gãi đầu và nóng lòng muốn xem cảnh ngọt ngào sau này. Bạn nghĩ gì về Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai?